Chúng tôi đến tu viện Bích Nham vào một ngày giữa mùa thu năm 2024. Gió lạnh đã tràn về, lá vàng, đỏ, đẹp rực rỡ khắp khuôn viên rộng của Bích Nham. Bích Nham là một trung tâm thiền tập chánh niệm của làng Mai, rộng 80 mẫu đất rừng bình yên ở miền nam Catskill, cách thành phố New York khoảng 2 giờ chạy xe hơi nếu không kẹt xe về phía bắc. Gặp lại sư cô Phẩm Nghiên sau 13 năm thật vui và hạnh phúc. Hạnh phúc hơn, sư cô đã hẹn hò một buổi chia sẻ cho nhóm chúng tôi với các bạn trẻ thuộc tăng thân Trường Xuân ở tại thiền đường nhỏ của Bích Nham. Tăng thân Trường Xuân của các bạn trẻ người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại New York. Đúng như tên gọi của tăng thân Trường Xuân, họ đều rất trẻ, đều là những thiện tri thức quá trẻ mà tâm từ bi và hướng bụt quá lớn. Mỗi bạn một hoàn cảnh khác nhau, một nhân duyên đưa đẩy khác nhau, nhưng lại đủ duyên để gặp nhau tại Bích Nham và cùng nương dựa vào nhau để kết thành một vùng năng lượng tu tập mạnh mẽ. Người đầu tiên chúng tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó chính là Nguyễn Đăng Quang, năm nay 30 tuổi. Quang là thủ lĩnh của tăng thân Trường Xuân. Quang sinh ra và lớn lên ở Hà Nội, sang Mỹ học và ở lại làm việc trong ngành công nghệ cao đã hơn 13 năm. Câu chuyện của Quang thật sự thú vị bởi sự trải nghiệm đi tìm hạnh phúc đích thực của một chàng trai trẻ, thông minh và luôn thành công trong việc học hành và thành đạt trong công việc. Bạch sư ông, thưa sư cô và cả nhà, con là Quang. Bây giờ thì con đang làm việc ở New York City. Nhà con ở Hà Nội, ba mẹ con ở Hà Nội, con là đi du học từ nhỏ. 15 tuổi thì là con sang Singapore để con học cấp 3. Sau rồi thì đến học xong ở Sing cấp 3 thì con sang Mỹ để con học đại học. Đại học xong thì con tốt nghiệp và con làm việc ở Mỹ đến tận bây giờ. Thì ở Việt Nam ấy, hoặc là mọi người khác nhìn vào con thì có thể gọi con như là con ngoan trò giỏi đi. Thì từ cấp 2, cấp 3 ở Hà Nội là đã học trường chuyên lớp chọn, trường Hà Nội Amsterdam, rồi đi học học bổng sang Mỹ các thứ. Sau đó thì tốt nghiệp xong thì con cũng xin được việc là một công việc rất là tốt ở Mỹ, một đoàn đa quốc gia. Nhưng mà ở cái khoảng thời gian đấy, khoảng tầm 10 năm trước đấy, lúc mà con vừa mới tốt nghiệp rồi có công việc đi làm còn được 1 năm ấy, thì bắt đầu có những câu hỏi lớn ở trong đầu. Câu hỏi lớn thì là có từ lâu rồi, nhưng mà ở cái thời điểm đấy khi mà mình không còn phải đi học hành nữa, chỉ là đi làm, thứ ổn định rồi, thì những cái câu hỏi đấy nó mới trồi lên nhiều hơn. Hay như là trong có cái pháp thoại của sư ông mà sư ông trích thơ của nhà thơ Vũ Hoàng Chương á, số hỏi vây quanh trọn kiếp người, thì con cũng có những cái câu hỏi này. Những câu hỏi là vì sao từ bé đến giờ mình cũng con ngoan trò giỏi, mình làm tất cả những cái gì mà ba mẹ mình muốn mình làm, mình học giỏi, mình thi vào trường tốt, mình điểm cao, mình có công việc tốt, nhưng mà vì sao mình vẫn không hạnh phúc? Vì sao mình vẫn cảm thấy nó có một cái thiếu một cái gì đó? Cái sự thiếu này nó rất là mơ hồ, không biết nó là cái gì. Mình chỉ biết là lẽ ra là tôi phải vui đấy, xã hội bảo tôi lẽ ra tôi phải vui với công việc ổn định, không phải lo cơm áo gạo tiền nhiều, gia đình hòa thuận, điều kiện kinh tế ok, anh em hòa thuận, con thì không có cái vấn đề là khắc khẩu với ba mẹ nhiều, rất là vui. Nhưng mà vì sao mà bên trong mình, trong cái tâm mình thấy nó vẫn thiếu, vẫn không vui. Thì con hồi đấy thì tìm đến sách vở nhiều, tìm đến sách về tôn giáo, sách về triết học, để hy vọng là mình tìm được một câu trả lời. Là vì mình thấy những cái ngoài kia ấy, như là ok, mình đã như là trong rạp xiếc ấy, như là con sư tử
nó nhảy qua những cái vòng lửa. Thì cái vòng lửa đấy nó là những cái mục đích mà mình đặt ra trong cuộc đời. Thì hồi bé thì là từ cấp 2 thi đỗ lên cấp 3. Cấp 3 thì vào đại học tốt, rồi đại học tốt thì công việc tốt, thì là con sư tử nhảy qua từng vòng lửa đấy. Nhưng mà vì sao cứ mỗi lần nhảy xong một cái vòng lửa thì mình chỉ vui được rất là ngắn ngủi, đạt được một cái mục tiêu rồi mình vui được có ngắn ngủi rồi mình lại phải đi tìm một cái mục tiêu khác để mình tiếp tục nhảy. Thì con ngồi nghĩ là nếu mà sống mà như thế này thì mệt quá, cảm giác nó cứ nhảy hết cái vòng này đến vòng khác. Mà mình rồi trong sách cũng có cái câu là người biết đủ thì chỉ như thế cũng là đủ. Thì mình nhận ra là cái cách này nó không bền vững. Cái kiểu mà cứ đi chạy theo những cái gọi là cột mốc hay tiếng Anh là milestone mà xã hội đặt ra ấy, là ở tuổi này thì phải vào đại học, ở tuổi này thì phải có việc tốt, ở tuổi này thì phải lấy vợ, tuổi này phải đẻ con, xây nhà, đậu xe. Thì dần dần con không còn thấy cái sự ý nghĩa nhiều của những cái thước đo đấy nữa. Như vừa nãy cô có nhắc đến cái từ thành công. Thì ở cái độ tuổi đấy dần con phải nghĩ rằng chắc là mình phải xem lại cái định nghĩa thành công này. Mình phải đặt câu hỏi với nó. Và mình cảm giác như là đấy là cái định nghĩa mà người ta nói với mình thôi, hoặc là xã hội, là thậm chí có thể là bố mẹ nói với mình. Nhưng mà nó không nhất thiết nó phải là cái định nghĩa của riêng mình. Là vì mình thấy nó không đúng với mình nữa. Là vì đúng người ta bảo là cứ làm cái này đi rồi sẽ vui, rồi sẽ hạnh phúc, đời chỉ như thế thôi. Nhưng mình làm xong rồi, mình đã gọi là outperform, là mình hoàn thành mục tiêu rồi mà mình cũng chẳng thấy vui. Trong cuộc sống hàng ngày, công việc thì vẫn thuận lợi, nhưng mà trong tâm thì nó không thuận. Là vì những cái câu hỏi lớn, những dấu hỏi lớn nó vẫn trăn trở trong người mà mình chưa tìm được cái đường ra. Thì thỉnh thoảng mình có thể dở sách về đọc, sách về tôn giáo, sách về triết học, sách self-help đọc, thì như là kiểu mình cảm thấy đỡ hơn ở lúc đấy thôi. Như là mình bị thương ở tay thì mình dán vào, hoặc là mình uống thuốc giảm đau. Nhưng mà sau đó thì cái áp lực của cuộc sống hay là nó vẫn cuốn mình đi. Thì ở cái thời điểm đấy thì con thấy là mình thì có duyên là có bạn nhắc đến thế. Và trong thời điểm đấy thì mình cũng cảm thấy mình cần có một cái sự khám phá mới. Thì con có đọc sách thì con đã biết đến sư ông từ thời đấy là qua sách vở thôi. Thì cũng đọc con thấy thích, nhưng mà nó chỉ dừng lại là ở cái sự cái vị thiền sư này có vẻ cũng thông thái quá nhỉ, cũng hay đấy, nghe cũng vẻ thấy tâm mình cũng nhẹ nhõm. Nhưng mà sao đọc xong sách thì cũng cất đi, mà chỉ có ngạc nhiên. Thì có một cái là con ngạc nhiên là vì con là học ở trong môi trường ở Việt Nam 15 năm, mà đến khi mà con ra nước ngoài con mới biết đến có một người tên là Thích Nhất Hạnh. Mà xong rồi mình đọc lên Google mình thấy trời ơi, sao có một người Việt Nam nổi tiếng như thế này mà mình ở 15 năm ở Việt Nam mà mình không hề biết. Mà mình thấy lạ là bình thường nhé, ở Việt Nam thấy người sang bất quàng làm họ, ai thấy dính dáng đến Việt Nam cái là là người ta vơ vào ngay. Mà sao cái nhân vật này sách báo còn bảo là đứng thứ 2 sau Dalai Lama, mà mình không kỳ ghê. Thì đọc thêm sách về sư ông thì, nhưng mà lúc đấy thì vẫn chỉ dừng là đây là một vị thiền sư rất là đáng kính trọng, được thế giới ngưỡng mộ. Nhưng mà thôi, quên đi, bẵng đi một thời gian. Thì sau đó con có duyên là con được bạn con có nhắc đến là ở gần New York có một tu viện, là tu viện của làng Mai. Thì con mới cùng bạn con đi lên trên Bích Nham. Đầu con cũng lần đầu tiên lên thì thấy cái tưởng đây là đi ngôi chùa mà sao nhìn lạ ghê. Vào trong cái thiền đường to đùng mà thấy tượng Phật bé tí xíu. Bình thường con thì
khác hẳn với Việt Nam. Khác hẳn Việt Nam. Đấy. Thì đấy, mà con thì còn là nói thật là con cũng là sinh ra ở Hà Nội, người gốc Bắc này, nên là cái gọi là cái cảm tình với tôn giáo thì nó không được nhiều như các bạn miền Nam. Thế mà đặc biệt là nhiều khi là không những không cảm tình mà còn hơi có sự ngờ vực rất là nhiều. Vì thấy vào những ngôi chùa to ơi là to, cột này cột kia, rồi tượng Phật khổng lồ choáng ngợp, xong rồi thấy là hương khói bay sặc hết cả mũi, ho sặc sụa, người ta vẫn thấy quỳ xì sụp khấn vái, xin này xin kia. Thì hồi đấy thì khi mà con đi chùa ở Việt Nam các thứ, ngày lễ ngày Tết thì con đã có những câu hỏi rồi. Con thấy là kỳ ghê. Mình đọc trong sách thì mình biết là cái ông Phật ngày xưa ông là thái tử, ông bỏ hết, ông ấy đi tu, ông đắc đạo, mà sao bây giờ người ta lại đến người ta cầu ông ấy những cái đấy, những cái mà ông ấy đã bỏ. Mình chỉ thấy là nó không logic. Nên là mình không tin, mình không cầu xin thì người ta đã bỏ đi, người ta dành cả đời người ta bỏ, bây giờ lại đi xin thì ấy, làm ông gì có chó, còn làm gì có mà cho, ông đã bỏ rồi mà. Nhưng mà đến Bích Nhàn nó thấy là ngạc nhiên là vì không có những cái khung cảnh đấy, và thấy là mọi thứ nó rất là bình yên, nó rất là bình dị. Khi mà tiếp xúc với các thầy cô ấy, thì cũng lần đầu tiên là con được tiếp xúc gần gũi hơn với các bậc xuất sĩ. Vì nếu mà mọi người đi chùa Việt Nam thì cũng chưa chắc là có cơ hội để mà nói chuyện một dễ dàng với các thầy cô. Thì ở đây con đến với pháp môn làng Mai là qua não, là qua sách vở, qua lý thuyết, qua triết học thì mình biết về dư ông. Nhưng mà ở lại làng Mai là qua con tim. Là vì đầu tiên khi mà lên Bích Nham được tiếp xúc với các thầy cô nhiều thì con cảm nhận được cái tình yêu thương của những cái con người mà lẽ ra họ không có cái gì cả, mà đối với mình rất là lớn. Thì dần dần khi mà thân hơn, mình không còn xem những cái vị này. Hồi trước thì mình có thể nghĩ là ôi, người ta bỏ đi tu, người ta gọi là xuất thế rồi, không còn vướng bận đến trần tục, là một người như là kiểu người ngoài hành tinh khác rồi cô. Nhưng mà khi mà tiếp xúc nhiều thì thấy họ cũng là những con người rất là gần gũi như mình. Không còn thấy đấy là thầy là cô nữa, vẫn gọi là thầy là cô, nhưng mà trong tim thì thấy như là chị, là anh, là chú, là bác của mình. Và những cái khung cảnh mình nhớ mãi, như là mỗi lần lên Bích Nham cuối tuần dự ngày quán niệm, xong rồi buổi chiều lục đục lên xe đi về thì các thầy, đặc biệt là các cô giấm rúi đưa cho những cái gói dưa hay là gói măng khô, hay là những cái đồ mà bữa trưa thừa thì gói lại, gói bọc kỹ để đưa cho các bạn, đưa cho mình. Cảm giác nhớ là ngày xưa như kiểu mỗi lần mình về quê nội hay quê ngoại, xong rồi đi lên trước khi lên trên thành phố thì bà nội bà ngoại sẽ giấm dúi đưa cho mình cái bó rau các thứ để mình lên. Trong khi thực ra thì về mặt vật chất mình sống ở New York giữa lòng Manhattan, mình có thiếu cái gì đâu, mà mình còn đầy đủ hơn các thầy cô nhiều chứ mà sao. Mình chỉ ngạc nhiên là sao những cái con người này họ không có gì mà họ có thể cho đi nhiều như thế. Và con rất là xúc động bởi cái tấm chân tình đấy. Mà trong cái tấm chân tình đấy, mình không cảm thấy có một chút gì nó giả cả. Nó thực sự là giữa người với người thôi, giữa tấm lòng với tấm lòng. Ở trong những cái giây phút đấy, cái khoảnh khắc đấy, con còn không cảm thấy có gì nó gọi là tôn giáo. Nó không có gì, ngay cả cái chữ tu, người ta hay nói là mình tu tập hay là mình tu học đến làng Mai pháp môn là để mình tu. Mà dần con thấy là tu gì con cũng không biết, nghe nó cao siêu, đao to búa lớn quá. Chỉ là con đến đây để học cái cách sống, chứ không hẳn là cách tu. Khi mà mình đã có một cái con đường hồi trước khi biết đến pháp môn thì cái dấu hỏi nó vẫn còn lớn. Dấu hỏi vây quanh trọn kiếp người, sên bò, nát óc máu thầm rơi.
Thì đấy là trước khi đến làm mai, nhưng mà bây giờ biết đến pháp môn rồi thì sên nó bò chậm lại, nó không bò nữa, nó dễ thương hơn nhiều. Những câu hỏi nó lắng xuống. Con rời gia đình rất là sớm, từ nhỏ, bây giờ hơn 30 tuổi rồi, 15 tuổi đã xa nhà, sống một mình tự lập, nhưng mà hơn nửa cuộc đời là sống xa nhà chứ không ở nhà. Nên là những cái quan điểm về cuộc sống nói chung đôi khi là nói ra với cả khoảng cách thế hệ thì mẹ có thể cũng không hiểu được. Hay như chỉ đơn giản con nhớ có một kỷ niệm là con lên đợt đấy, một cái cuối tuần đấy con lên Bích Nham, con lên tu viện, con lên khóa tu. Sau khi mà con biết đến Bích Nham ấy, con kể với mẹ con rất là nhiều về Bích Nham. Thì lúc đầu mẹ con cũng nghe, mẹ con thường cũng là một người cởi mở chứ không phải là quá là thủ cựu, vì mẹ con cũng trẻ, mẹ con sinh năm 71 nhưng cũng trẻ. Nhưng mà dần dần khi mà mẹ con thấy con nói nhiều quá, thấy hay, đặc biệt có những cái từ gọi là từ khóa mà không nên nhắc đến nhiều, như ví dụ như là buông bỏ chẳng hạn đấy. Thì thường là những cái từ đấy mà xuất hiện trong cuộc đối thoại là dễ dậy sóng trong lòng, những cơn sóng thần. Mẹ mình là vì sợ trời ơi, ngày nay muốn đi tù hay sao, nhà bao việc, trời ơi đi chùa lắm thế. Thì trong cái giai đoạn đấy thì bắt đầu có những cái xung đột nhẹ. Thì trong lòng con cũng cảm thấy hơi buồn, là trời ơi, mình tìm được một cái thứ đéo đẹp đẽ hay ho như thế này, pháp môn hay ho như thế này, mình muốn chia sẻ với mẹ mình mà sao mẹ mình không hiểu mình, không có sự tủi thân. Lúc đầu thì cái mâu thuẫn lớn nhất của mẹ con là mẹ con không hiểu vì sao con thích pháp môn đến thế, con lên chùa nhiều. Con cũng không hiểu vì sao mẹ con không hiểu. Thì chỉ đơn giản là mình chuyển hóa tốt như thế mà sao mẹ mình không nhận thấy mà mẹ mình thích. Lần đấy con lên Bích Nham với cái câu hỏi đấy là vì con không biết là phải xử lý cái tình huống này với mẹ mình như nào. Có tham vấn với các thầy cô nhưng vẫn chưa thỏa mãn lắm với những câu trả lời của các thầy cô. Cho đến trong một cái buổi pháp đàm, buổi chia sẻ với các thiền sinh khác thôi, các cư sĩ khác, thì cái ngày hôm đấy trong cái bài pháp thoại thì thầy Pháp Lạc có nói về dạy mọi người đi thiền hành. Đơn giản là thiền hành là mình đi chậm, mình chú tâm đến từng hơi thở, đến từng bước chân. Nhưng mà quan trọng là mình không chỉ đi cho mình mà mình có thể thiền hành cho tổ tiên của mình đi cho người thân của mình. Sáng nay Sư Mẹ Hoa Nghiêm cũng có nói đến cái ý đấy. Thì trong pháp đàm có một bạn mà đặt câu hỏi, bạn thiền sinh người Mỹ, bạn không hiểu lắm. Thì tôi đi là chân tôi đi chứ sao tôi lại đi cho mẹ tôi đi cho bố tôi không hiểu lắm. Thì có một bạn khác, bạn ấy trả lời, bạn ấy bảo là bạn ấy thực sự thấm cái câu đấy. Bạn ấy đi cho mẹ bạn ấy, vì mẹ bạn ấy không còn cơ hội đi nữa. Mười mấy năm trước thì mẹ bạn ấy đã mất, tự tử vì depression. Và bạn ấy nói là khi mà bạn ấy biết đến pháp môn, bạn ấy chỉ tiếc là mẹ bạn ấy không biết đến pháp môn sớm hơn. Bởi vì nếu mà mẹ bạn ấy biết đến pháp môn làng mai thì bây giờ mẹ bạn ấy vẫn ở cùng với bạn ấy. Nên là bạn ấy rất hiểu cái câu là từng bước đi là bạn ấy bước đi cho mẹ của bạn ấy. Thì khi mà bạn ấy chia sẻ như vậy thì con không cầm được nước mắt con tuôn trào, khóc, thương cho câu chuyện của bạn. Và con cũng thương cho cái câu chuyện của con. Và bỗng nhiên sau khi mà con khóc xong thì trong tâm của con lại vang lên tiếng cười. Con cười là những cái suy nghĩ, những cái phiền não của mình về cái việc mà mẹ mình không hiểu mình này nó thật là vớ vẩn. Mà khi có một lần thì hai mẹ con tỉ tê tâm sự ấy,
thì con mới hỏi mẹ con là thế thực sự là vì sao mẹ không thích con đi chùa nhiều như thế. Thì nói một hồi ấy, thì lúc đầu mẹ vẫn sẽ là vòng vo là ôi con còn bao nhiêu việc, sao không ở nhà các thứ, mở rộng mối quan hệ xã hội, đi chơi bạn bè, nó lên chùa. Mà nói một hồi ấy, thì là mới động đến cái gốc rễ của cái sự gọi là phản đối con lên chùa của mẹ con ấy. Là vì mẹ con nhớ con. Nó là đến từ, có thể nói ngôn ngữ giới trẻ bây giờ là gato hay là ghen tị. Gato á là mẹ con nuôi con lớn lên ăn học, mà bây giờ sao cứ hơi tí nó không ở cạnh mình, nó cứ chạy lên với các sư thầy sư cô. Các sư thầy sư cô có nuôi nó ngày nào đâu, mà bây giờ nó cứ mở mồm ra là nó khen thầy này, khen cô này. Không, thì khi mà con nhận được, vì mẹ con chưa nói, mẹ hỏi rất kỹ thì mẹ con nói, nhận là ồ, hóa ra là cái sự mâu thuẫn nó chỉ đến từ cái tình thương mà thôi mà. Là vì mẹ mình thiếu. Mình thiếu thì mình mới nhận ra là mình cũng vô tâm thật. Là mẹ mình cũng có những cái tủi thân như thế. Như là mình đi xa nhà sớm quá mà mình biết là mẹ mình rất yêu thương mình, nhưng mà mình không có cơ hội ở cạnh mình. Mà bây giờ mình dành rất nhiều thời gian với người khác, đúng không? Cho dù đấy có thể là bậc xuất sĩ thì mẹ con một khi là đã không thích là không thích. Thì nhưng mà mình hiểu thế, thì như là mình dùng bài sư ông là mình tưới hoa thôi. Thì hồi trước mình khen sư thầy sư cô nhiều, bây giờ mình khen họ ít đi, mình khen mẹ mình nhiều hơn. Mình tưới tẩm. Thì khi người ta thiếu, khi người ta đói thì mình phải cho gói xôi. Thì mình biết là mẹ mình thiếu cái đấy thì mình cứ tưới tẩm để cho mẹ mình vui vẻ. Thì lúc đấy thì hai mẹ con chia sẻ những cái chuyện khác nó cũng dễ hơn. Mà con thấy là có cái sự chuyển biến đấy. Chính xác. Dạ. Con nghĩ như thế vì con nhận ra là cái điều may mắn nhất ấy là mẹ mình vẫn còn. Thì đấy nó là cái quan trọng rồi. Còn có hiểu hay không thì nó cũng chỉ là phụ thôi. Nếu mà hiểu được thì tốt, không hiểu được cũng không sao. Nhiều khi tính mình dở ương mình còn chả hiểu nổi mình. Thì mà mình còn đòi hỏi lúc nào người khác cũng phải hiểu mình thì hơi khó quá. Mà chắc gì mình đã hiểu mẹ mình. Và mình nhận ra là nhiều khi chỉ là một cái sự thay đổi trong cách nhìn. Khi mà mình tiếp xúc, mình tương tác với một người thân hoặc là bạn bè, xung đột xảy ra khi mình tập trung nhiều vào những cái sự khác biệt. Khác biệt về tư tưởng, khác biệt về cách sống, khác biệt về quan điểm. Nhưng mà ở cái thời điểm đấy, khi mà con khóc này, trong giọt nước mắt đấy, thì con nhận ra là mình quên mất, mình không nhìn vào những cái điểm giống, những cái điểm tương đồng. Là vì thực sự những cái điểm tương đồng nó nhiều hơn rất nhiều so với những cái điểm khác biệt. Sư ông cũng hay dạy là hay nhìn bàn tay này. Mỗi lần nhớ mẹ thì nhìn bàn tay, là vì có ba có mẹ ở trong tay mình, có ở trong cơ thể của mình. Kỳ lạ là hồi bé những năm 16, 17 tuổi đi du học đó, chả nhớ mẹ bao giờ. Càng lớn lên, đầu 30 tuổi thì bắt đầu càng ngày càng nhớ mẹ. Những hôm ngồi nhớ mẹ khóc tu tu. Khi mà con nhận ra được cái sự thay đổi về nhận thức đấy, thì con cảm thấy bỗng nhiên là cái sự tương tác với mẹ mình nó rất là dễ dàng. Mẹ mình, thôi mẹ hiểu thì mẹ hiểu, mà mẹ không hiểu thì cũng không sao, con vẫn yêu mẹ như thường. Con nói chuyện với mẹ thì sau khi mà đi cái cuối tuần đấy về, con gọi điện mẹ, con lúc tâm sự với mẹ lúc đầu là mấy hôm trước mẹ nói cũng hơi buồn. Thì con như thế, nhưng mà con kể cho mẹ câu chuyện về cái bạn kia, bạn chia sẻ như nào, con bảo là con thấy là con còn mẹ là con là may mắn nhất trên đời, con chả cần cái gì nữa. Và vì con luôn cảm thấy là trong cuộc đời con, cho dù là sư ông dạy về vô thường hay là Bụt dạy về vô thường, mọi thứ luôn thay đổi. Nhưng mà đối với con thì trong cuộc đời luôn luôn có một cái hằng số mà con tin tưởng vô cùng. Nó là con luôn tin là mẹ con luôn yêu con. Và cái tình yêu đấy thì nó không bao giờ thay đổi. Con biết là cho dù như thế nào, con có như thế nào, con biết là con mắc tội tày đình, có khi con vẫn tin là mẹ con vẫn sẽ yêu con, vẫn sẽ bao che cho con. Và con nhớ được những cái điều đấy. Và vì con có cái đấy nên là không còn phải lo lắng hay buồn phiền gì nữa. Vì mình biết là mình biết là mẹ mình yêu mình, mà mình cũng yêu mẹ mình, thì có gì để mà lo nghĩ tới đâu. Còn những cái chuyện là tương tác
hiểu hay không hiểu thì những cái đấy dần dần thời gian cũng sẽ hàn gắn được thôi. Quan trọng là mình hiểu được, và con cũng cảm thấy được có nhiều sự chuyển hóa ở trong con với ba mẹ, và quen được rất nhiều những cái người bạn mà cùng gọi là cùng chí hướng với mình đi, hay là dùng từ miền Bắc gọi là đồng chí. Tình đồng chí thì là con về cái đấy nó rất là quý giá. Bởi vì bình thường khi mà con đi làm thì những cái câu chuyện nó cũng chỉ xoay quanh là cơm áo gạo tiền, công việc, và hoặc là thị phi, showbiz này nọ, hôm nay ông này, hoặc là bầu cử chính trị này kia. Nhưng mà trong con thì luôn luôn có một cái khát khao là có những cái cuộc đối thoại hay cái cuộc trò chuyện chia sẻ mà nó sâu hơn như thế, nó động đến những cái coi như là một cái chiều kích tâm linh đi, nhưng mà chỉ nó sâu, những cái câu hỏi sâu thẳm bên trong mình mà rất khó để chia sẻ với ai, thì con tìm được cái cộng đồng ở Bích Nham và tăng thân ở khắp mọi nơi, đúng không? Tăng thân khắp chốn quê hương nơi này, tìm được những bạn mình cùng chia sẻ, mình cùng sống với nhau, cùng vui với nhau, cùng tạo ra những cái kỷ niệm với nhau, cùng chuyển hóa với nhau, mà con cảm thấy rất biết ơn. Và và cái cụm từ mà làng Mai rất hay nói là hiểu và thương. Có hiểu thì mới có thương. Thì lúc đấy mình cũng bắt đầu mình quay về, mình nghĩ nhiều hơn về mẹ. Như hồi trước thì mình luôn nghĩ là trời ơi, không ai hiểu tôi hết, tôi chẳng chia sẻ được với ai cả. Nhưng bây giờ thì mới đặt câu hỏi là mình đã hiểu được người ta chưa, mình đã hiểu được những cái suy nghĩ, những cái nỗi khổ của mẹ chưa. Và cái con nhận thấy là nếu mà con sinh ra trong hoàn cảnh y hệt mẹ con, lớn lên trong cái môi trường y hệt mẹ con, có cái cơ thể, có cái bộ gen y hệt mẹ con, thì con cũng sẽ có những cái suy nghĩ, hành động và quan điểm y hệt mẹ con. Con không còn cảm thấy mình trách mẹ nữa, vì mẹ mình cũng chỉ là một sản phẩm của thời đại đó, của cái môi trường đó, thì có gì đâu mà đáng trách. Và có hiểu mới có thương. Và đặc biệt có một lần có tâm sự với thầy ở trên đây, thì thầy có nói về cái chữ thương đấy. Cái chữ thương đấy có nghĩa là gì? Thì thầy nói là thương là phải thương ở những cái điểm yếu kém, cái điểm thiếu sót của người kia thì mới thực sự là thương. Chứ nếu mà dễ thương thì ai mà chẳng thương được, cần gì phải tu tập, cần gì phải tập. Dễ thương thì thương, thấy ai dễ thương là thương. Thế nên những cái lúc mà mình thấy người ta không dễ thương thì là cái lúc để mình, cơ hội để cho mình luyện tập thương những cái lúc không dễ thương. Và dần dần bây giờ thì con thấy là con trò chuyện với mẹ con rất là vui vẻ. Cho dù là con biết là mẹ con chưa hiểu lắm đâu về pháp môn, cũng dễ hiểu thôi, là vì mẹ con chưa cơ hội đến bất cứ một cái tu viện nào cả. Ba mẹ vẫn ở Việt Nam ạ. Nên vẫn là ở Hà Nội. Dạ vâng. Thế nên khi nói đến chùa chiền thì những cái hình ảnh về chùa chiền của Việt Nam, ba mẹ mình sẽ nghĩ đến như thế. Chứ đâu mình, mà cái đấy thì phải thực sự là trải nghiệm. Với sự tinh tấn và nhiệt huyết thực tập của Quang, Tăng thân Trường Xuân ở giữa chốn ồn ào, náo nhiệt của New York vẫn mỗi tuần có ít nhất 10 bạn trẻ vào Zoom để sinh hoạt 2 buổi tối thứ Hai và thứ Năm từ 8:30 đến 10:30. Cách đây 2 tuần, Quang đã chính thức thọ 14 giới tiếp hiện của Tăng đoàn Làng Mai. Con đường hạnh phúc mà Quang đang cùng các bạn trẻ đang đi thật đẹp, thật sáng. Chúc mừng Quang và các bạn. Nhưng con vẫn ao ước là có một ngày con có thể dắt mẹ con đi được một tu viện của Làng Mai. Nếu mà được Bích Nham thì tốt quá, còn không thì một tu viện nào đó. Dạ. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết âu lo, thong dong khi bước thanh thơi lúc làm, lòng thanh thản sống cho